Nhật Bản bất bại và cuộc hẹn định mệnh với Brazil. Phần 1. Điểm nóng và bối cảnh. 90 phút sắp tới tại Houston không đơn thuần là một trận đấu loại trực tiếp World Cup. Đó là cuộc đối đầu giữa hai trường phái bóng đá đang tiến đến điểm giao nhau của lịch sử. Một bên là Brazil, ứng cử viên cho chức vô địch thứ 6. Một bên là Nhật Bản, đội tuyển châu Á đang khao khát phá bỏ lời nguyền chưa từng thắng một trận đấu loại trực tiếp tại World Cup. Nếu Brazil thất bại, đó sẽ là cú sốc lớn đầu tiên của Carlo Ancelotti trên cương vị huấn luyện viên trưởng Selecao. Nhưng nếu Nhật Bản giành chiến thắng, đó sẽ là cột mốc có thể thay đổi vị thế của cả bóng đá châu Á trong nhiều năm tới. Chỉ một trận đấu, nhưng sức nặng của nó vượt xa tỷ số trên bảng điện tử. Điều thú vị là cả hai đội đều bước vào vòng loại trực tiếp với những cảm xúc hoàn toàn khác nhau. Brazil khởi đầu chưa thật sự thuyết phục bằng trận hòa Morocco, nhưng sau đó họ liên tiếp đánh bại Haiti và Scotland cùng tỷ số 3-0 để giành ngôi đầu bảng. Bộ máy của Carlo Ancelotti đang vận hành ngày một ổn định hơn sau từng trận đấu. Trong khi đó, Nhật Bản lại thể hiện hình ảnh quen thuộc của một tập thể cực kỳ kỷ luật. Họ hòa Hà Lan, thắng đậm Tunisia, sau đó tiếp tục cầm hòa Thụy Điển để giành quyền đi tiếp. 3 trận đấu, không quá bùng nổ, nhưng đủ để chứng minh Samurai Blue luôn biết cách kiểm soát nhịp độ và hạn chế rủi ro. Tuy nhiên, tất cả những thống kê ấy sẽ trở nên vô nghĩa khi bước vào vòng đấu loại trực tiếp. Bởi World Cup không thưởng cho đội chơi đẹp hơn. World Cup chỉ giữ lại đội biết tồn tại sau 90 phút, hoặc 120 phút đầy khắc nghiệt. Đây cũng là trận đấu mà giới chuyên môn đặc biệt quan tâm dưới góc nhìn chiến thuật. Brazil gần như chắc chắn sẽ tiếp tục hệ thống 4-3-3 hoặc biến thể 4-2-3-1 với khả năng kiểm soát bóng rất cao. Ngược lại, Nhật Bản nhiều khả năng vẫn trung thành với sơ đồ 3-4-2-1 đã giúp họ duy trì sự cân bằng trong suốt vòng bảng. Điều đó tạo nên một nghịch lý rất hấp dẫn. Một đội bóng muốn mở rộng chiều ngang mặt sân. Một đội bóng lại muốn thu hẹp toàn bộ không gian trung lộ. Một bên tạo ra áp lực bằng quyền kiểm soát bóng. Một bên tạo ra áp lực bằng việc khóa mọi khoảng trống có giá trị. Ai mới là người thực sự kiểm soát trận đấu? Đó chính là câu hỏi lớn nhất trước giờ bóng lăn. Rất nhiều người sẽ nhìn vào số lần cầm bóng. Rất nhiều người sẽ nhìn vào số cú sút. Nhưng với tư duy phân tích không gian của kênh, yếu tố quyết định có thể lại nằm ở những vùng sân mà khán giả ít để ý nhất. Không phải vòng cấm, không phải đường biên, mà là những hành lang chuyển tiếp giữa hai tuyến, nơi quyết định việc Brazil có thể đưa bóng đến chân Vinicius Junior hay Nhật Bản có thể đưa bóng đến Ayase Ueda chỉ sau 3 đường chuyền. Một chi tiết khác cũng rất đáng chú ý. Lần gặp gần nhất, Nhật Bản từng đánh bại Brazil 3-2 trong một trận giao hữu sau khi lội ngược dòng từ thế bị dẫn trước 2 bàn. Carlo Ancelotti đã nhắc lại trận đấu đó như một lời cảnh báo rằng Brazil không được phép đánh giá thấp đối thủ. Điều đó cho thấy sự tôn trọng tuyệt đối mà Brazil dành cho Samurai Blue. Không còn ai xem Nhật Bản là đội bóng chỉ biết phòng ngự. Không còn ai coi đây là một trận đấu dễ dàng. Ngay cả đội tuyển giàu truyền thống nhất thế giới cũng hiểu rằng chỉ một sai số nhỏ trong tổ chức không gian, họ có thể phải trả giá rất đắt. Và đó cũng là lý do trận đấu này hứa hẹn trở thành một ván cờ chiến thuật nhiều hơn là một màn trình diễn kỹ thuật. Liệu Brazil sẽ buộc Nhật Bản phải lùi sâu bằng sức ép liên tục? Hay chính hệ thống phòng ngự nhiều tầng của Haji Moriyasu sẽ kéo Brazil vào cái bẫy không gian đã được chuẩn bị từ nhiều tháng trước? Câu trả lời sẽ bắt đầu từ những quyết định nhân sự đầu tiên, và đó cũng là nội dung chúng ta sẽ phân tích trong phần tiếp theo. Phần 2. Thay đổi nhân sự và quân bài tẩy. Nếu phần 1 là cuộc đối đầu của hai triết lý bóng đá, thì phần 2 lại là cuộc chiến của những quân cờ trên bàn cờ chiến thuật. Trước giờ bóng lăn, điều khiến các ban huấn luyện căng thẳng nhất không phải sơ đồ thi đấu, mà là những khoảng trống do lực lượng để lại. Carlo Ancelotti bước vào trận đấu với lợi thế về chiều sâu đội hình. Tuy nhiên, ông cũng đang phải giải một bài toán không hề đơn giản. Rafinha vẫn chưa hoàn toàn bình phục chấn thương gân kheo. Điều đó đồng nghĩa hành lang phải của Brazil có thể tiếp tục được trao cho tài năng trẻ Ryan, người đã tạo ra nhiều năng lượng trong chiến thắng trước Scotland. Ở chiều ngược lại, tin vui lớn nhất của Selecao mang tên Neymar. Sau quãng thời gian dài điều trị chấn thương bắp chân, anh đã trở lại bằng những phút thi đấu đầu tiên tại World Cup. Ancelotti xác nhận Neymar đã đạt trạng thái thể lực tốt hơn và sẵn sàng đóng góp nhiều hơn ở vòng đấu loại trực tiếp. Đó có thể là sự khác biệt lớn nhất giữa Brazil ở vòng bảng và Brazil tại vòng knock-out. Nhưng câu hỏi lớn xuất hiện ngay tại đây. Liệu Ancelotti có đưa Neymar trở lại đội hình xuất phát? Hay ông tiếp tục giữ bộ khung đã vận hành rất ổn định trong 2 chiến thắng liên tiếp? Đây không chỉ là quyết định về con người. Đây là quyết định về nhịp độ của cả trận đấu. Nếu Neymar đá chính, Brazil sẽ có thêm một trung tâm sáng tạo ở khu vực giữa hai tuyến. Khả năng giữ bóng sẽ tăng lên. Số lượng các đường chuyền xuyên tuyến cũng sẽ nhiều hơn. Nhưng đồng thời, cường độ pressing ở lớp phòng ngự đầu tiên có thể giảm xuống. Đó là sự đánh đổi rất rõ ràng, build up. Nếu tiếp tục sử dụng Ryan,
Brazil sẽ duy trì tốc độ luân chuyển bóng rất cao. Hai cánh sẽ liên tục kéo giãn khối phòng ngự Nhật Bản. Vinicius Junior sẽ có thêm khoảng trống để bó vào trung lộ, trong khi Matheus Cunha đóng vai trò điểm nối giữa tuyến tiền vệ và hàng công. Một cấu trúc đã chứng minh hiệu quả ở vòng bảng. Bên phía Nhật Bản, tình hình còn phức tạp hơn. Takefusa Kubo gần như không thể góp mặt sau chấn thương đầu gối. Đây là tổn thất rất lớn, không chỉ bởi tài năng cá nhân, mà bởi Kubo là mắt xích quan trọng trong việc đưa bóng từ tuyến giữa vào khu vực cuối sân. Một dấu hỏi khác mang tên Ko Itakura, trung vệ đội trưởng đã phải rời sân sớm ở trận gặp Thụy Điển. Nếu anh không đạt thể trạng tốt nhất, hệ thống 3 trung vệ của Haji Moriyasu sẽ mất đi cầu thủ chỉ huy khoảng cách và bọc lót hiệu quả nhất. Đây là chi tiết rất đáng lưu tâm, bởi Brazil không chỉ mạnh ở tốc độ, họ còn cực kỳ nguy hiểm khi khai thác khoảng trống giữa trung vệ lệch và hậu vệ biên. Nếu Itakura không đạt 100% phong độ, khoảng trống ấy sẽ trở thành mục tiêu số 1 của Vinicius Junior Handspace. Trong trường hợp Kubo vắng mặt, nhiều khả năng Moriyasu sẽ kéo Daichi Kamada lên chơi gần Ayase Ueda hơn. Vitsujan sẽ hoạt động thấp hơn ở vai trò wingback. Nhật Bản vì thế sẽ giảm khả năng dê bóng 1 đối 1. Nhưng đổi lại, họ sẽ tăng số lượng cầu thủ ở khu vực trung tuyến để khóa Bruno Guimaraes và Casemiro. Điểm đáng chú ý nhất nằm ở cách hai huấn luyện viên điều khiển nhịp độ trận đấu. Ancelotti gần như chắc chắn không muốn biến trận đấu thành cuộc rượt đuổi tốc độ liên tục. Ông muốn Brazil kiểm soát bóng, buộc Nhật Bản phải di chuyển ngang, tiêu hao thể lực bằng những chuỗi chuyền ngắn liên tiếp. Đó là kiểu kiểm soát nhịp độ mang đậm dấu ấn của một chiến lược gia từng nhiều lần vô địch châu Âu passing. Trong khi đó, Javi Moriyasu lại có xu hướng làm điều ngược lại. Ông không cần Nhật Bản cầm bóng nhiều. Ông cần đội bóng của mình luôn giữ được cự ly từ 8 đến 10 mét giữa các tuyến. Khi đoạt bóng, toàn đội sẽ chuyển sang phản công chỉ sau 2 hoặc 3 đường chuyền. Mục tiêu không phải kiểm soát bóng, mà là khai thác đúng thời điểm Brazil chưa kịp tái lập cấu trúc phòng ngự Transitino. Và bây giờ, hãy nói đến quân bài có thể quyết định cả trận đấu. Nếu Brazil sở hữu Vinicius Junior, thì Nhật Bản đặt niềm tin vào Ayase Ueda. Vinicius là cầu thủ tạo đột biến bằng khả năng dây bóng, tăng tốc và kéo giãn hệ thống phòng ngự. Anh ghi bàn trong cả 3 trận vòng bảng và luôn là tâm điểm trong mọi đợt tấn công của Brazil. Trong khi đó, Ayase Ueda lại là mẫu tiền đạo hoàn toàn khác. Anh không cần chạm bóng nhiều, không cần dê dắt quá lâu. Điểm mạnh của Ueda nằm ở khả năng chọn vị trí giữa hai trung vệ và xuất hiện đúng thời điểm trong vùng cấm. Chỉ cần một đường chuyền xuyên tuyến chính xác, toàn bộ cấu trúc phòng ngự Brazil có thể bị đặt vào tình trạng báo động. Nhưng có lẽ, quân bài nguy hiểm nhất lại không nằm ở hàng công, mà nằm trong khu vực trung tuyến. Cuộc đấu giữa Casemiro, Bruno Guimaraes với Ao Tanaka và Kai Susano sẽ quyết định đội nào kiểm soát được nhịp độ và không gian. Đó sẽ là trận đấu của tư duy, vị trí và dữ liệu nhiều hơn là sức mạnh. Và cũng chính từ khu vực ấy, chúng ta sẽ bước vào phần quan trọng nhất của toàn bộ chương trình. Liệu Brazil sẽ phá vỡ khối phòng ngự 3 trung vệ của Nhật Bản bằng những pha ovelo ở biên? Hay Nhật Bản sẽ kéo Brazil vào mê cung không gian bằng hệ thống La Block, những hành lang Handspace và bản đồ dữ liệu JS Mapping? Phần tiếp theo sẽ giải mã toàn bộ bàn cờ chiến thuật ấy trước khi trái bóng chính thức lăn. Dưới đây là phần 3 theo đúng phong cách kênh, tập trung vào phân tích không gian, JS Mapping và các chỉ số chiến thuật trước trận. Phần 3. Chiến trường không gian giải mã JS Mapping. Nếu xem bóng đá chỉ bằng đôi mắt, chúng ta sẽ thấy hai đội đang tranh chấp trái bóng. Nhưng nếu nhìn trận đấu dưới góc độ JS Mapping, chúng ta sẽ thấy hai hệ thống dữ liệu không gian đang va chạm trực diện. Và trong cuộc chiến này, trái bóng chỉ là một phương tiện di chuyển giữa các vùng tọa độ chiến thuật. Đó cũng là lý do tôi cho rằng, khu vực quan trọng nhất của trận đấu sẽ không nằm trong vòng cấm. Nó nằm ở zone 14, khoảng không gian ngay trước vòng cấm địa, nơi quyết định hơn 1/3 số cơ hội ghi bàn ở bóng đá hiện đại. Đội nào kiểm soát được zone 14, đội đó sẽ kiểm soát nhịp thở của cả trận đấu. Brazil dưới thời Carlo Ancelotti không còn là tập thể chỉ tấn công bằng cảm hứng. Họ tổ chức các pha triển khai rất có cấu trúc. Theo dữ liệu từ vòng bảng, Brazil duy trì tỷ lệ kiểm soát bóng khoảng 61%, tung trung bình gần 15 cú sút mỗi trận với score xấp xỉ 2,0. Điều đó phản ánh khả năng tạo cơ hội ổn định chứ không chỉ phụ thuộc vào những khoảnh khắc cá nhân. Nhưng điều đáng chú ý hơn, phần lớn các pha dứt điểm nguy hiểm của Brazil đều bắt đầu từ những đường chuyền cắt vào handspace, không phải đường biên, không phải trung lộ thuần túy, mà là vùng chuyển tiếp giữa hậu vệ biên và trung vệ. Đây chính là điểm mù không gian mà rất nhiều hệ thống phòng ngự gặp khó khăn khi kiểm soát handspace. Vinicius Junior là cầu thủ khai thác khu vực này nhiều nhất. Anh không đứng cố định ngoài biên, anh liên tục bó vào trong,
kéo theo hậu vệ đối phương, tạo khoảng trống cho hậu vệ cánh dâng cao. Đó là mô hình Ovelo rất điển hình. Một cầu thủ hút người, một cầu thủ chiếm khoảng trống, một cầu thủ thứ ba băng lên dứt điểm, 3 lớp chuyển động, một mục tiêu duy nhất, phá vỡ cấu trúc phòng ngự. Nhật Bản hiểu rất rõ điều đó. Vì vậy, Haji Moriyasu gần như chắc chắn sẽ không để hai trung vệ lệch lao ra tranh chấp quá sớm. Thay vào đó, ông sẽ giữ nguyên khối 3 trung vệ, wing back lùi rất sâu, hai tiền vệ trung tâm chủ động che kín zone 14. Đây là mô hình lao block kết hợp phòng ngự khu vực, không đuổi theo trái bóng, mà khóa toàn bộ tuyến chuyền có giá trị, buộc Brazil phải đưa bóng ra biên. Sau đó ép đối phương tạt bóng trong tư thế bất lợi lao block. Nhìn trên bản đồ dữ liệu, khối phòng ngự Nhật Bản có xu hướng co hẹp theo chiều ngang chỉ khoảng 30 đến 35 mét khi không có bóng. Điều này khiến khoảng cách giữa các tuyến luôn được duy trì ở mức rất ngắn. Ưu điểm là cực kỳ khó bị xuyên phá ở trung lộ. Nhược điểm là dễ bị kéo dán nếu đối thủ luôn chuyển bóng đủ nhanh từ cánh này sang cánh kia. Và đó chính là điều Brazil sẽ tìm cách khai thác. Carlo Ancelotti rất có thể sẽ yêu cầu hai hậu vệ biên dâng cao đồng thời. Một người giữ chiều rộng, một người bó vào giữa. Khi Brazil sẽ tạo ra ưu thế quân số ở cả hành lang biên lẫn khu vực trung lộ. Nếu Nhật Bản dịch chuyển chậm chỉ một nhịp, khoảng trống sẽ xuất hiện ngay lập tức. Đó là thứ bóng đá được xây dựng bằng dữ liệu vị trí chứ không phải cảm hứng build up. Ở chiều ngược lại, muốn gây khó khăn cho Brazil, Nhật Bản không thể chỉ phòng ngự. Họ phải khiến Brazil mất cân bằng khi chuyển đổi trạng thái. Đó là thời điểm nguy hiểm nhất. Theo các mô hình phân tích chiến thuật hiện đại, phần lớn cơ hội có chất lượng cao xuất hiện trong khoảng 8-10 giây đầu sau khi đoạt lại bóng. Nhật Bản là một trong những đội khai thác rất tốt giai đoạn này. Chỉ cần 2 hoặc 3 đường chuyền, họ có thể đưa bóng tới sát vòng cấm đối phương. Chansitino. Điểm mấu chốt nằm ở ao Tanaka. Nếu Tanaka vượt qua lớp pressing đầu tiên, Brazil sẽ buộc phải lùi đội hình. Khi đó, khoảng trống phía sau Casemiro sẽ mở ra. Escueda sẽ có cơ hội chạy cắt sau lưng hai trung vệ. Đây là tình huống mà Moriyasu chắc chắn đã chuẩn bị rất kỹ. Không nhiều, nhưng chỉ cần thành công một lần, cục diện có thể thay đổi hoàn toàn. Một thống kê khác cũng rất đáng chú ý. Brazil tạo nhiều cơ hội hơn từ các pha phối hợp mở, trong khi Nhật Bản lại có tỷ lệ tận dụng tình huống cố định rất tốt. Nếu trận đấu kéo dài với tỷ số hòa, giá trị của những quả phạt góc và đá phạt sẽ tăng lên đáng kể. Đây sẽ là vùng dữ liệu đặc biệt mà cả hai ban huấn luyện đều phải tính toán. Nhìn dưới góc độ JS, toàn bộ mặt sân sẽ được chia thành 3 lớp chiến trường. Lớp thứ nhất, Brazil kiểm soát bằng quyền cầm bóng. Lớp thứ hai, Nhật Bản kiểm soát bằng khoảng cách đội hình. Lớp thứ ba là những khoảng trống xuất hiện chỉ trong vài giây sau mỗi pha chuyển đổi trạng thái. Đội nào đọc được lớp dữ liệu thứ ba nhanh hơn, đội đó sẽ tiến gần chiến thắng hơn. Đó cũng là lý do tôi không cho rằng trận đấu này sẽ được quyết định bởi tỷ lệ kiểm soát bóng. Nó sẽ được quyết định bởi khả năng khai thác không gian. Không phải đội chuyền nhiều hơn, không phải đội sút nhiều hơn, mà là đội biến những mét vuông có giá trị nhất trên sân thành lợi thế của mình. Và khi hai hệ thống dữ liệu không gian va chạm ở cường độ cao nhất, mọi dự đoán đều sẽ hội tụ vào một câu hỏi cuối cùng. Nếu thế trận diễn ra đúng như bản đồ chiến thuật này, ai sẽ là người bước vào tứ kết World Cup 2026? Phần 4. Kịch bản tương lai. Sau tất cả những phân tích về nhân sự chiến thuật và bản đồ không gian sân cỏ, chúng ta có thể hình dung trận đấu này sẽ không diễn ra theo một kịch bản duy nhất. Nó sẽ liên tục thay đổi theo từng điểm bùng phát chiến thuật. Và chỉ một khoảnh khắc cũng đủ làm đảo chiều toàn bộ cán cân của cuộc đối đầu. Kịch bản đầu tiên cũng là điều Brazil mong muốn nhất. Họ ghi bàn trong khoảng 20 phút đầu. Nếu điều đó xảy ra, cấu trúc trận đấu sẽ thay đổi hoàn toàn. Nhật Bản buộc phải đẩy cao đội hình. Hai wingback sẽ dâng lên nhiều hơn. Khoảng trống phía sau hàng thủ 3 người sẽ xuất hiện. Đó chính là môi trường lý tưởng để Vinicius Junior và các mũi tấn công Brazil khai thác bằng tốc độ và những pha Chansitino tốc độ cao. Khi ấy, Brazil không cần kiểm soát bóng quá nhiều. Họ chỉ cần kiểm soát khoảng trống. Đó là kiểu bóng đá mà Carlo Ancelotti đã rất nhiều lần thành công trong các trận đấu loại trực tiếp, Chansitino. Nhưng nếu Nhật Bản đứng vững trong 30 phút đầu, cục diện sẽ rất khác. Áp lực sẽ chuyển sang Brazil. Những đường chuyền sẽ bắt đầu an toàn hơn. Các pha dứt điểm sẽ xuất hiện nhiều hơn từ ngoài vòng cấm. Khối đội hình của Nhật Bản sẽ càng lùi sâu nhưng vẫn giữ được cự ly hợp lý. Khi ấy, yếu tố tâm lý sẽ bắt đầu tác động đến chất lượng xử lý của từng cá nhân. Một trận đấu tưởng như cởi mở sẽ biến thành cuộc đấu kiên nhẫn lao block.
Kịch bản thứ ba cũng là điều mà giới chuyên môn đặc biệt quan tâm. Hai đội bước vào hiệp 2 với tỷ số 0-0. Đây sẽ là thời điểm của các điều chỉnh chiến thuật. Brazil nhiều khả năng tăng cường khả năng sáng tạo ở trung lộ bằng những cầu thủ có kỹ thuật và khả năng tạo khác biệt trong phạm vi hẹp. Nhật Bản sẽ ưu tiên những cầu thủ giàu tốc độ để khai thác các khoảng trống phía sau hàng thủ Brazil. Khi nền tảng thể lực giảm dần, giá trị của mỗi quyết định thay người sẽ tăng lên gấp bội. Đó là lúc tài năng của hai ban huấn luyện được kiểm chứng. Game Management. Từ góc nhìn dữ liệu, Brazil vẫn nhỉnh hơn. Họ tạo ra nhiều cơ hội có chất lượng cao hơn trong suốt giải đấu. Khả năng duy trì áp lực liên tục cũng ổn định hơn. Độ sâu đội hình mang đến nhiều phương án thay đổi khi trận đấu bước sang giai đoạn quyết định. Đó là lợi thế rất lớn trong các trận đấu loại trực tiếp. Tuy nhiên, Nhật Bản lại sở hữu một điểm mạnh mà không thể đo hết bằng các con số. Đó là khả năng duy trì cấu trúc đội hình gần như không bị phá vỡ trước sức ép lớn. Khoảng cách giữa các tuyến được giữ rất ổn định. Các cầu thủ di chuyển theo nguyên tắc thay vì cảm tính. Chính điều đó giúp họ luôn là đối thủ cực kỳ khó chịu trước những đội bóng lớn. Nếu Brazil mất kiên nhẫn, Nhật Bản hoàn toàn có thể tạo ra bất ngờ bằng một pha phản công hoặc một tình huống cố định. Từ mô hình JS Mapping, có 3 tọa độ quyết định sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến kết quả. Thứ nhất là Zone 14, nơi Brazil muốn đưa bóng vào để mở khóa hàng phòng ngự. Thứ hai là High Hand Space, nơi Vinicius Junior và các vệ tinh sẽ liên tục tìm cách tạo ưu thế quân số bằng các pha ovelo. Và cuối cùng là khu vực ngay phía trước hai trung vệ Brazil. Nếu Nhật Bản đưa được bóng vào vùng này trong giai đoạn chuyển đổi trạng thái, họ sẽ tạo ra cơ hội nguy hiểm nhất của mình. Đó chính là bản đồ chiến thắng của trận đấu. Sau khi tổng hợp dữ liệu về phong độ, cấu trúc chiến thuật, chiều sâu lực lượng và cách hai đội khai thác không gian, dự báo của tôi là Brazil sẽ kiểm soát bóng nhiều hơn. Nhật Bản sẽ phòng ngự với cự ly rất chặt. Hiệp 1 nhiều khả năng diễn ra giằng co. Bước ngoặt sẽ đến trong khoảng từ phút 60 đến phút 75, khi chất lượng đội hình dự bị và khả năng điều chỉnh chiến thuật bắt đầu tạo khác biệt. Dự đoán tỷ số, Nhật Bản 1-2 Brazil sau 90 phút. Nếu Brazil ghi bàn trước, họ có nhiều khả năng kiểm soát hoàn toàn thế trận. Nếu Nhật Bản mở tỷ số trước, trận đấu có thể kéo dài sang hiệp phụ. Đó là hai nhánh dữ liệu có xác suất cao nhất theo mô hình phân tích không gian và xu hướng thi đấu hiện tại. Nhưng World Cup luôn là nơi mọi mô hình đều có thể bị phá vỡ chỉ bởi một khoảnh khắc. Một cú sút đổi hướng, một sai lầm trong khâu build up, một pha mất bóng ở giữa sân, hoặc một quyết định thay người xuất thần. Chính những biến số ấy khiến World Cup trở thành giải đấu hấp dẫn nhất hành tinh. Nếu quý vị yêu thích những phân tích bóng đá dựa trên dữ liệu, chiến thuật và bản đồ hóa không gian sân cỏ JS Mapping, hãy đăng ký kênh để đồng hành cùng chúng tôi trong suốt hành trình World Cup 2026. Tại đây, chúng tôi không chỉ nhìn vào tỷ số, chúng tôi phân tích cách các đội kiểm soát không gian, giải mã tư duy chiến thuật phía sau từng quyết định của huấn luyện viên, và biến những dữ liệu phức tạp thành góc nhìn dễ hiểu nhưng vẫn giữ chiều sâu chuyên môn. Trước khi khép lại chương trình, tôi xin gửi tới quý vị một câu hỏi. Nếu bạn là Carlo Ancelotti, bạn sẽ mạo hiểm xếp Neymar đá chính để gia tăng khả năng sáng tạo từ đầu trận, hay tiếp tục giữ đội hình đã vận hành ổn định và sử dụng anh như quân bài chiến lược trong hiệp 2? Và ở chiều ngược lại, Harry Moriyasu nên tiếp tục trung thành với hệ thống 3-4-2-1 phòng ngự phản công, hay mạnh dạn chuyển sang sơ đồ giàu sức tấn công hơn để gây bất ngờ cho Brazil? Hãy chia sẻ quan điểm của quý vị ở phần bình luận. Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những phân tích tiếp theo.